500 anh em có ai mạnh dạn giơ chân giành lấy mỹ nhân xinh đẹp này vào riêng mình không? Cô gái mày Liễu Mô Công này là con gái duy nhất của quốc vương giàu sụ, thế nhưng treo bản cầu thân đã lâu mà chả ma nào nó lấy. Khối anh chàng ban đầu hăm hở trèo cao nhưng khi La Liếm đến gần công chúa thì lập tức bắn ra xa 7 thước vì không chịu nổi mùi hôi nồng nàn trên người cô gái. Rõ ràng đó là một người đẹp hôi nách, hôi chân, hôi toàn thân không vé khứ hồi. Đúng thật giờ tôi mới tỏ mùi hôi có thể giết người các bạn ạ. Hãy cùng Hà khám phá xem anh chàng dũng cảm nào vì yêu mà dám nhảy vào cái bồn cầu di động mỹ miều này nhé. Quốc vương mắn đẻ 15 năm, sản xuất xoành xoạch 15 thằng cu. Vì thế ông cực khát một cô con gái. Rồi thì ông trời cũng động lòng một nửa, ban cho ông một cô công chúa xinh đẹp nhưng lại cực kỳ hôi hám. Công chúa vừa phọt ra khỏi người mẹ thì đã làm chết một đống bà đẻ, cung nữ lẫn ngự y, chính xác là họ chết vì mùi hôi thối như xác chết bốc ra từ người con bé. Thứ mùi kinh khủng kia khiến cho con người ta bất tỉnh. Thế rồi, chiến tích sát thủ của công chúa hôi nách cứ thế ngày càng vang dội. 15 vũ em, 5 nữ ngự y và 2 tên lính canh nữa lại lên đường đi chầu ông bà khi chăm sóc cho đứa bé mới sinh. Tổng quản ngự y tuyên bố công chúa không may mắc phải hội chứng hách nôi kinh niên nghiêm trọng. Đến nay căn bệnh này vẫn vô phương cứu chữa, nhưng ông sẽ cố gắng hết sức để tìm cách chữa trị cho công chúa. Đã một tuần trôi qua kể từ khi công chúa đại nhân ra đời. Lũ hạ nhân không muốn bị bức tử bởi mùi hôi, vì thế họ phát minh ra khẩu trang để bịt luôn cái bộ thở lại mà làm việc. Thế mà thỉnh thoảng, thứ mùi kinh dị đó vẫn luồn lách xuyên qua lớp mặt nạ khiến mọi người buồn nôn muốn xỉu. Để bảo toàn mạng sống cho vạn vật, công chúa được chuyển đến một cung điện xa xa cạnh con sông nhỏ. Thời gian thấm thoát thoi đưa, công chúa ngày nào đã nhớn, nhưng cái mùi kia nó không mất đi dù họ tầm lên người cô gái đủ thứ hương thơm dược liệu. Đến lúc này, công chúa của chúng ta đã chấp nhận thân phận nữ hoàng hôi thối của mình, nhưng nàng vẫn buồn lắm vì lo sợ không chú chim cúc cu nào nó dám lấy mình. Đức vua và hoàng hậu lo sốt cả ruột vì con gái nó lơn bè bè rồi mà chưa lừa được ai đến rước về. Năm nào công chúa cũng kén rể. Một dàn các anh chàng hăm hở đến hoàng cung để xin cầu thân. Ai cũng háo hức mong cho công chúa sớm ngày thành gia lập thất. Nàng cũng chuẩn bị rất gì và này nọ các loại nước hoa, tẩm ướp cả tấn mùi thơm trên người và mặc cả trăm lớp áo để che đi mùi hôi trên cơ thể. Thế nhưng thật không may cho công chúa hôi nách, cô gái quên không ngụy trang vùng miệng và lỡ hắt xì hơi khiến cả triều lăn ra nôn mửa, quá nửa ngất lịm vì mùi hôi phát ra từ người công chúa. Những người sống sót bỏ chạy tứ tán loạn cào cào, có người còn bỏ nhào xuống hồ lặn luôn 3 ngày 3 đêm không dám trồi lên mặt nước. Trên đường bỏ chạy, một anh chàng xui xẻo bị bắt lại, anh ta tuyệt vọng tự đâm mình vì anh ta thà chết cũng không muốn lấy một người phụ nữ hôi thối về làm vợ. Từ sau sự vụ này, công chúa bị đả kích dữ dội và trở nên căm ghét chính bản thân mình. Anh chàng này là Cai, anh ta là bậc thầy về dược liệu thơm, rất thích chế tạo nước hoa khử mùi cho bà con chị em bạn gái. Trong nhà, Cai trồng rất nhiều hoa thơm cỏ lạ, có một loài cỏ lạ lắm. Nó có mùi hôi rất khó chịu, nhưng Cai không hề ghét bỏ cái cây đáng ghét đó. Một hôm, anh thấy người của triều đình dán cáo thị thông báo rằng bậc kỳ tài nào có thể chữa được bệnh lạ cho công chúa sẽ được phong làm phò mã. Cai không tha thiết gì việc lấy công chúa làm vợ, nhưng anh lại cực có hứng thú với việc chữa bệnh bằng hương thơm. Cai đến triều đình xin tham gia với mong muốn giới thiệu phương pháp chữa bệnh bằng mùi thơm do mình chế tạo. Cai tin rằng mùi hương do mình chế tạo có thể chữa được bệnh cho công chúa. Tại sân rồng, ba ứng cử viên nặng đô thi nhau phô diễn kỹ năng trấn áp mùi hôi từ 3 đồ vật. Thật là một cuộc chiến cam go. Sau hồi lâu thi triển đủ các kỹ năng, Cai và EA lọt vào chung kết. EA là một ngự y trong cung, hắn vô cùng gian dảo, lại được sự chống lưng từ tổng quản ngự y, vì thế cửa thắng của EA rất lớn. Cả hai có 3 tháng để tạo ra loại thuốc có thể trị bệnh cho công chúa. Sau khi về nhà, Cai vùi đầu vào việc chế tạo xà bông khử mùi cơ thể. Để thử nghiệm loại xà bông mới chế, anh tìm đến nơi hôi hám của thành phố, một chợ cá bốc mùi để dụ khị mọi người xài thử món đồ mới tạo. Đến nơi thì anh bị một con cá khổng lồ đè ra. Thì ra không phải là cá mà là một cô gái bốc mùi hôi của cá chết với một con cá thối trên lưng ngả vào người anh. Thì ra công chúa của chúng ta muốn che giấu thân phận và mùi hôi hám bền vững của mình bằng cách hòa mình vào mấy con cá chết. Mọi người quanh đây đều nghĩ mùi hôi thối bốc ra từ quần áo dính đầy cá của cô. Chỉ có ở đây, công chúa mới cảm thấy mình được đối xử như người bình thường. Khi biết Cai đến đây để tìm những con người bốc mùi nhất dùng thử sản phẩm của anh, cô gái đã giới thiệu anh với bạn bè của mình. 3 người đàn ông nặng ký và cả nặng mùi hì hục tẩy rửa bằng cục xà bông bé xíu. Sau khi tắm xong, họ vẫn rất bốc mùi. Điều này có nghĩa là Cai đã thất bại. Sau khi 3 ông thần kia rời đi, Cai lại gần cô gái ngư dân và năn nỉ cô làm đối tượng thử nghiệm của mình. Cai sung sướng, hì hục tiến hành đủ loại nghiên cứu, nào là liệu pháp xông hơi, liệu pháp nước xanh, tắm quấn xác ướp và các kỹ thuật khác trên người cô ấy, nhưng vô phương cứu chữa. Ngày hôm sau, Cai và cô gái tiếp tục các thí nghiệm. Cai phát hiện ra một cỏ hôi thối của anh đã hết thúi, mà không rõ nguyên nhân. Vì còn đang bận rộn với hàng đống thí nghiệm nên anh nhanh chóng bỏ qua chi tiết đáng nghi đắt giá này. Trời mưa, đêm khuya thanh vắng, vì đường xa ướt mưa cô gái không về được nên ở lại với Cai cả đêm. Cai thấy lạ vì cô ấy không thay đồ mà ngủ với bộ đồ hôi mùi cá chết cả đêm. Anh đâu biết rằng mùi hôi đó không phải tỏa ra từ áo quần mà là từ chính cơ thể cô gái. Buổi sáng, ông mặt trời thức dậy, đôi trai gái lại vào rừng hái hoa. Trời bắt đầu mưa, cả hai lãng mạn nép vào trong manh áo rách. Cai lúc này không thể thở nổi khi cận kề người đẹp. Không nhịn nổi nữa rồi, Cai hét lên kinh tởm. Nhận xét của Cai làm trái tim cô gái tan nát.
Dù lúc này, công chúa đã bắt đầu nảy sinh tình cảm với Kai, nhưng cô đã khép chặt lòng mình và rời đi trong tức giận và buồn tủi. Kai quay về nhà thì phát hiện cây thơm cỏ lạ trong nhà đã bị phá hủy, thì ra đây là hành động chơi xấu của đối thủ cạnh tranh. Duy chỉ có cây hôi là vẫn không hề hấn gì. Cái gì hôi nó cũng dai, các bạn nhỉ? Anh lại đi tìm cô gái ở chợ cá. Lúc này, nàng đang nhảy múa một mình. Thấy Kai, cô đánh đuổi anh khi thấy Kai vì vẫn còn rất giận anh. Kai mượn rượu giải sầu và say mềm trên phố. Lúc này, anh ta thấy phụ nữ đổ mồ hôi và nảy ra một ý tưởng. Kai muốn tạo ra thuốc từ mồ hôi. Kai yêu cầu sự giúp đỡ từ các ngư dân và họ đồng ý. Những người phụ nữ phải nhảy múa liên tục để cung cấp mồ hôi cho Kai. Kai đã làm việc cả đêm để chế tạo ra loại thuốc ma thuật, nhưng rồi chưa kịp vui mừng thì một tên đeo mặt nạ đã tấn công Kai khiến lọ thuốc vỡ tan. Anh đuổi theo kẻ khả nghi thì đến nhà của EA. EA lúc này chối bay chối biếng rằng mình không liên quan gì đến tên trộm kia. Nhìn đội ngũ nhà khoa học nghiên cứu thuốc cho EA, Kai nản rồi. Một mình anh làm sao mà thắng được bọn họ? Anh quay về nhà, ngồi buồn quê. Bỗng nhiên, cô gái chợ cá đến với một cái xô đầy mồ hôi để anh ấy có thể tiếp tục thử nghiệm. Cảm động, trái tim Kai rung rẩy, anh ấy yêu cầu cô ấy ở lại qua đêm cùng mình. Vài ngày sau, Kai hoàn thành công thức và phun nó lên những người đánh cá để xem nó có hiệu quả không. Thuốc hoạt động hoàn hảo trên nam giới và làm cho họ có mùi thơm hơn. Mặc dù đó không phải là giải pháp lâu dài, nhưng Kai rất vui vì đã đạt được tiến bộ. Tuy nhiên, họ phải sử dụng nó trên một phụ nữ để xem liệu nó có hiệu quả với công chúa hay không. Vào ban đêm, cả nhóm đi vào cung điện để gặp một người phụ nữ hôi hám duy nhất trong thị trấn không phải là công chúa. Bà ấy chính là vợ của tổng quản ngự y, nổi tiếng với trứng hôi miệng. Cả nhóm trốn bên ngoài nhà vệ sinh và phun thuốc vào người bà. Cả bọn phát hiện ra thuốc không có hiệu quả trên phụ nữ. Dù làm việc quên nghỉ nhưng Kai vẫn chưa thể thành công chế ra phương thuốc hiệu quả chữa lành bệnh cho công chúa. Anh lang thang vào rừng và bắt gặp cặp vợ chồng già đang chôn hoa dưới đất. Cặp đôi này hóa ra là những nhà thực vật học với kiến thức sâu rộng về các loại hoa. Khi được hỏi loài hoa nào thơm nhất mọi thời đại, họ chỉ cho Kai 4 loài hoa mọc vào 4 mùa khác nhau. Thế là, Kai theo chỉ điểm của họ, anh đi vòng quanh Trung Quốc để thu thập 4 loài hoa theo mùa. Cô gái chợ cá muốn đi cùng anh. Cả hai bắt đầu một cuộc hành trình kéo dài 1 tháng đến những nơi có điều kiện khí hậu khác nhau. Họ dần nảy sinh tình cảm khi đi cùng nhau. Chỉ còn ít thời gian nữa là đến thời hạn thi đấu. Kai lao tâm lao lực nên bị ốm mất luôn khứu giác tạm thời. Chính vì vậy, cả hai đã thành công úp chảo cùng nhau. Đến hẹn, ngày đến hoàng cung đấu thuốc đã điểm. Cô gái chợ cá muốn trả tự do cho Kai để anh đi chữa bệnh và kết hôn cùng công chúa, nhưng Kai thực tâm không muốn làm phò mã. Anh chỉ muốn chứng minh liệu pháp hương thơm có tác dụng. Vì vậy, anh đến hoàng cung theo hẹn. EA đưa ra phương thuốc vô hiệu hóa khứu giác của tất cả mọi người để không ai còn có thể ngửi được mùi của công chúa. Thật là một tối kiến tào lao. Đức vua tức tối. Đến lượt Kai, anh cho công chúa ăn một viên linh đơn và đúng thật là nó đã xử lý được mùi xú uế của công chúa. Nhưng được một lúc sau, công chúa lại hôi như cũ. Thấy con gái lại biến thành con cú, nhà vua cay cú định trị tội Kai, nhưng lúc này, công chúa bật khóc. Khi giọt nước mắt của cô ấy rơi xuống đất, Kai được khai sáng. Anh cầu xin hoàng đế cho mình thêm một ngày nữa để hoàn thành đơn thuốc. Kai về nhà và nhớ lại lúc bột cỏ hôi thối mất đi mùi hương, chính là khi nước mắt của cô gái chợ cá đã rơi xuống nó vào ngày hôm trước. Anh ấy nghĩ nếu nước mắt của cô ấy được thêm vào thuốc thì chắc chắn sẽ có tác dụng. Để lấy được nước mắt của cô gái, Kai nói những lời tàn nhẫn với cô. Anh biết tỏng mùi hôi thối phát ra từ cơ thể cô chứ không phải từ cá. Không giấu Kai nữa, cô gái kể về trải nghiệm đau đớn của mình khi mang một cơ thể hôi hám sống trên đời. Càng kể nước mắt càng rơi. Chẳng bao lâu mà đã đầy số nước mắt. Sáng hôm sau, Kai đến hoàng cung giao thuốc thì nhìn thấy vợ chồng tổng quản ngự y đang rời đi vì ông ta đã bị đuổi khỏi hoàng cung. Tại đây, Kai biết được lý do vì sao ông ta có thể chữa được bệnh mất khứu giác của mình nhưng lại quyết tâm không chữa. Ông không muốn chữa khỏi vì khi đó, ông ta sẽ không thể sống chung với người vợ có mùi hôi thối. Nhìn cặp đôi già mùi mẫn dìu nhau đi, anh nhận ra mình yêu cô gái chợ cá mất rồi. Anh bỏ chạy đi tìm cô và cho cô uống thuốc do mình pha chế. Anh hứa vẫn yêu cô dù cho thuốc có hiệu quả hay không. Cả hai vui mừng khi rốt cuộc đã tìm thấy nhau. Sau đó, anh quay lại hoàng cung tạ tội với nhà vua. Kai xin công chúa tha lỗi vì không hoàn thành nhiệm vụ. Kỳ lạ thay, công chúa gỡ màn che mặt và Kai vỡ òa thì ra cô gái anh yêu chính là công chúa. Cuối cùng, nữ hoàng hôi hám cũng hết hôi và chịu lấy chồng. Mong là không bạn bè nào của Hà bị chứng bệnh như công chúa. Và các anh em cũng không ai cưới phải một cô nàng hách nôi kinh niên. Xem xong thì cả nhà cho em xin một đăng ký, cộng một like nhé. Cảm ơn cả nhà, bye bye cả nhà, hẹn sớm hội ngộ trong những tóm tắt phim sau.